Các bạn ơi, cô Linh muốn hỏi các bạn là sắp tới mình có biết là chuẩn bị tới ngày gì không ta? Đúng rồi, sắp tới là sẽ đến ngày Tết cổ truyền của Việt Nam. Hôm nay cô Linh sẽ cùng với các bạn, mình sẽ cùng làm một cái dịp Tết rất là dễ thương. Mình đem về nhà, mình chúc mừng năm mới ông bà, cha mẹ, anh chị em trong gia đình của mình nha. Ở đây cô Linh có một cái thiệp rất là xinh. Ở trên này cô Linh có một cái chữ là Happy New Year, chúc mừng năm mới 2026. Cô Linh đã trang trí và tô màu nó thật là đẹp. Bên trong cô Linh đã ghi một lời chúc của cô Linh muốn gửi đến mọi người. Bây giờ cô Linh sẽ mời các bạn mình cùng di chuyển về bàn để mình cùng làm cái thiệp này được không ta? Rồi cô Linh mời các bạn.